Chào bạn, có một khán giả copy mình nói về tiền mã hóa. Thật ra khi bắt đầu mình không muốn nói về chủ đề này, tại vì mình thực sự không phải là một chuyên gia trong lĩnh vực tài chính. Nhưng mà khán giả đó là một người bạn mình rất trân trọng. Bạn ấy cũng có copy rằng mình có thể đi so sánh quan điểm của Trung Quốc và Việt Nam về tiền mã hóa có gì khác biệt, và mình thấy mình có thể làm được. Giống như tất cả chủ đề mà mình không quên, mình sẽ bắt đầu tìm hiểu từ đi tổ cuốn sách mà do những chuyên gia trong lĩnh vực đó viết ra, và mình có tìm được 3 cuốn sách. Một là của nổi lên của tiền tệ của sử gia nước Anh Niall Ferguson. Ông ấy là một sử gia rất nổi tiếng, từng có viết ra nhiều cuốn sách lịch sử của lĩnh vực khác biệt. Cuốn sách này cũng rất thành công, thậm chí được chuyển thể thành phim tài liệu. Sách thứ hai là Bitcoin và kỹ thuật tiền mã hóa. Tác giả có nhiều người, họ đều là thầy giáo ở trường đại học Mỹ. Họ cũng có một kênh YouTube có dạy online. Hai cuốn sách ở trên đều được phiên dịch thành tiếng Trung, đều là xuất bản bởi City Press Group. Đó là một tập đoàn tài chính của kinh doanh nhà nước Trung Quốc, cho nên có thể khẳng định ít nhất đối với người Trung Quốc, nội dung của hai cuốn sách này rất tốt. Sau đó mình cũng có tìm được một cuốn sách tiếng Trung Blockchain từ tiền số hóa đến xã hội tín dụng. Nó sách hàng đầu khi mình tra Google, cũng là do City Press Group xuất bản, cho nên mình thấy ít nhất nó không phải là một cuốn sách nhảm nhí. Sau khi mình đọc những cuốn sách ở trên, mình phát hiện mình chỉ có thể nói về những nguyên lý và xu hướng chung chung thôi, và đó có một vấn đề, đó là nội dung không đủ làm một video dài 25 phút. May mắn là sau đó mình nghĩ ra một biện pháp, đó là đăng post hỏi hội viên nào nếu mình nói về tiền mã hóa thì họ cũng sẽ thắc mắc vấn đề liên quan nào. Mình chỉ đăng post cho những hội viên trả 50k coin, đó là phúc lợi đặc biệt dành cho họ dựa trên câu góp ý của họ. Mình thấy đa số là thắc mắc rằng tiền mã hóa sẽ có ảnh hưởng cho năng lực nhà nước không, và có thể thay thế tiền tệ nhà nước không, và đó có phải là dành cho việc rửa tiền không. Nhờ những câu góp ý mình có thể nghĩ ra mệnh lệnh của video này. Cảm ơn các hội viên. Trong video hôm nay mình sẽ không so sánh các loại tiền mã hóa trên thị trường. Chuyên nghiệp của mình là triết học và lịch sử, không phải là việc đầu tư. Nếu mình biết đầu tư thì mình không cần làm YouTuber rồi. Mình cũng không sẽ nói tiền mã hóa là tốt hay xấu. Theo mình biết, đó lại là một phát minh của công cụ tài chính thôi, giống như cổ phiếu, hợp đồng tương lai, bảo hiểm, quỹ phòng hộ v.v. Trong tương lai, nhân loại cũng sẽ phát minh cái mới. Bây giờ không cần đặc biệt thấy tiền mã hóa, chắc là lừa đảo hoặc tương lai. Đó giống như tất cả công cụ tài chính và sự đầu tư, có rủi ro, có bong bóng, cũng có thể tăng thêm thu nhập. Tuy nhiên, bây giờ tiền mã hóa là cái đầu tư mới nhất. Trong tương lai vẫn có nhiều không gian phát triển, và ở đằng sau của nó không có một chính phủ đảm bảo tín dụng, cho nên có lẽ trong tương lai nó sẽ giúp đỡ phong trào quốc tế phát triển. Nhưng đó sẽ xảy ra hay không, bây giờ chúng ta chỉ có thể suy đoán một cách chung chung thôi, không có ai có thể tự tin khẳng định. Mình tin rằng ai cũng biết rằng đặc trưng của tiền mã hóa là phi trung tâm hóa. Thế mục đích của nó là gì? Đối với mình, mỗi khi nhìn thấy những vấn đề phức tạp, chúng ta nên quay trở về kinh nghiệm nguyên thủy để hiểu rõ hơn. Trước khi tiền tệ xuất hiện, việc giao dịch của người ta là bằng cách trao đổi hàng hóa. Sau đó người ta cảm thấy không tiền lắm, tại vì hàng hóa mà mình sở hữu không phải là mỗi người đều muốn trao đổi. Ví dụ mình có nhiều quả trứng nhưng thiếu gạo, và không tìm thấy được người có nhiều gạo để trao đổi quả trứng của mình. Vì vậy, người ta đặc biệt đi tìm một cái gì nào đó làm hàng hóa thông dụng. Mỗi người đều sử dụng hàng hóa thông dụng này đi trao đổi. Vì vậy, mỗi người đều muốn sở hữu nó. Vì vậy, nó biến thành tiền tệ. Nó được công nhận là một đơn vị kế toán để đánh giá tài phú của một người. Ví dụ, người A và người B đều sở hữu 100 con cá. 100 con cá là tất cả tài sản của họ. Nếu tiền tệ không có xuất hiện, thì chúng ta phải nói số lần tài phú của họ là bằng nhau. Nhưng sau khi tiền tệ xuất hiện rồi, không biết là vì sao, con cá của người A có thể bán được 20k một con cá của người B chỉ có thể được 115k một con. Thì chúng ta phải nói rằng người A là giàu có hơn người B. Làm hàng hóa thông dụng để trao đổi, làm đơn vị kế toán để đánh giá tài phú, đó là hai chức năng cơ bản nhất của tiền tệ. Và trong lịch sử nhân loại cũng có xuất hiện nhiều loại tiền tệ. Có vỏ ốc, sắt, đồng, bạc, vàng, muối, đá, gạo và sân. Dù sao, cuối cùng, đa số xã hội nhân loại đều lấy sắt, đồng, bạc và vàng làm tiền tệ thường dùng. Tại vì chúng sẽ không hư hỏng, cũng là kim loại hiếm có. Đá cũng sẽ không hư hỏng nhưng không thích hợp làm tiền tệ. Tại vì ở đâu đều có đá, mỗi người đều rất dễ tìm được đá. Nếu đá là tiền tệ thì mỗi người đều không muốn sản xuất,
đều đi nhà đá trên đường thì được rồi.